đừng ăn chia cắt chúng tôi. Không, tôi không đi. Cẩm gian, cẩm gian em. Từ đây xa cách có mong có ngày gặp lại. Cẩm gian nàng ơi, sao trời chia cắt đôi ta. Khắc sâu ân tình, dù chết cũng không hề phai. Người yêu em ơi, vẫn tâm nén lòng đời chờ. Đôi ta dù chết, nhưng lòng vẫn mãi bên nhau. Cuối sinh thành hòa, đừng cắt chia đôi tình ta. Cẩm gian ơi, cho dù mặt đất này sụp đổ tan hoang, và dần dưỡng kia tắt liệm đi giữa dòng trời giống bao. Nhưng tình ca mai ta còn đợi chung thủy, thì em ơi đừng nuối tiếng biệt ly cho lòng anh tan nát. Đừng khóc nữa em ơi, dẫu biết giờ đây chúng ta mỗi người mỗi ngã, những công bạo lực nào ngăn được tình yêu hai ta. Chọn đời chung thủy thì em ơi đừng nuối tiếng biệt ly cho tim đứt đoạn mối thơ. Chúng ta hãy cùng nắm tay nhau mà đi suốt quãng đường trần. Cho dù người ta có dùng quyền quý bạo lực, cũng không thể nào ngăn cách được tình yêu. Cẩm gian ơi, đường đời nhiều nỗi gian trưng, mà hai ta bị đặt vào trong vòng ngang chai. Nếu kiếp này mình chẳng được sống gần nhau, thì hẹn kiếp sau bền duyên tơ tóc mơ. Trời nở cách chia cho người lỗi dân xa người. Thôi còn gì nữa đâu mà anh đau ước ông đời. Chiếc thuyền con chưa xuôi dòng bến đổ, đã bị nhận chìm trong bão tố phong ba. Còn gì nữa đâu một đám cưới làng quê, chú rể cô dâu thẹn thùng trong áo mới. Gái trai làng lặng lẽ nhìn nhau thầm nói, ôi đám cưới nghèo mà họ đẹp biết làm sao. Thôi đừng nói làm chi khi tình yêu tan vỡ, đừng nói làm chi tội lắm người ơi. Tôi biết duyên tôi rồi, bởi số tôi nghèo nên người đành phụ tôi. Thôi nói nữa mà chỉ cho thêm buồn người ơi. Ôi mỗi con người ai cũng có khói ốc, cũng có trái tim, nên tôi đã thẳng dành riêng cho mình một con đường và một lối thoát. Giữa cô với tôi không cùng chung lý tưởng, thì làm sao mình chung bước chung đường. Thôi kể như mình không bận biện với nhau, thà rằng kia
tay mọi người mọi nhà. Chắc có lẽ rồi đây tôi không về qua phương ấy nữa. Kỷ niệm ban đầu người ta đã cố tình quên. Dạ xin hết.